mắm. Ôi, tự nhiên sưng cái mỏ rồi ăn mắm đi chứ. Tự nhiên sưng mỏ vậy trời. Kéo dịch hả? Cái đùi cắt Ngon ơi. dạ dạ Đâu đùi đâu? cắt luôn rồi. Đâu có đùi luôn rồi. Một dĩa vịt. Một dĩa vịt. Trời mưa đi ăn cháo vịt hả? Trời mưa đi ăn cháo vịt với bún măng vịt. Bún măng vịt 15.000 một tô, cháo vịt 15.000 một tô, cháo là 10.000 một tô. Gọi cơm thì không biết. Quá trời luôn. Mới vừa tạnh mưa. Chơi. Đây là một dĩa nước mắm rừng. Rồi rớt đũa rồi. Đây là một tô bún. Đây là một tô cháo vịt.
Bún măng gì? Măng đâu? Nè măng nè. Ngon. Không. Nè bún măng gì? Đây đâu? Đem măng vào chợ nó ngâm ngâm đúng không? Ồ. Bún măng ngon. Cái nước nó cũng ngon. Nước có dừa. Không nó lạ. Yeah. 50k. Ra ngoài để 15.000. Thì 15.000 nữa, người ta còn này còn nhiều rồi. Còn chưa nhiều.